Tổng hợp sự kiện, tháng 10 tại Vương giả vinh diệu Global. Sự kiện Furlane Furlency trở lại với Skin Up tuần này là của Mễ Lai. Từ ngày mùng 4 tháng 10 đến ngày 20 tháng 10 tham gia sự kiện giải câu đố để nhận một dương skin bậc sử thi miễn phí. Nhận skin mới của Trương Lương hoàn toàn miễn phí từ ngày 12 tháng 10 đến ngày mùng 5 tháng 11. Chế độ champion chính thức quay trở lại vào ngày 12 tháng 10 và skin champion mùa này là của Chu Du. Cái này mình cũng không chắc là miễn phí hay là MTC nên anh em cùng chờ nhé.